because like you said, some product by chance, if they buy from this company, another product they mix and it's okay. Is that mean okay to continue using that? Because sometimes I feel like sometimes if I mix this and I don't have any problem, they, oh, well, it's good. So is it wise to continue doing that? See, that's a really good question. That's what messes people up, is they don't understand something really important. And that is that allergic reactions, once you get them, they're permanent. They don't go away. They'll get worse with increasing exposure. And also, another thing that people don't understand is they can take 6 months to 6 years to develop. It took me 30 years to become allergic to the nickel button in my blue jeans. So allergies can take a long time to develop, but then you don't become unallergic. So it's really important to pay attention to this now, because if you start getting these symptoms, redness, irritation, itchiness, little blisters, you're on the road to developing allergic reactions. You want to be really, really careful, or you might be looking for a new career. Em cũng hỏi ông là thí dụ mình lỡ mà mình có xài liquid này với hãng bột khác mà mình không thấy mình có cái problem gì thì mình có nên tiếp tục xài không? Ông có giải thích là nhiều lúc những sản phẩm xài, nhiều lúc lấy nó có thể không có show những cái reaction liền, nhưng mà nó có thể vài năm mình xài thì nó bắt đầu mới có dị ứng. Thì ông nói là dị ứng đó là tại vì mình xài từ từ rồi nó mới giống như nó mới thấm vô cái người system của mình thì nó mới có cái dị ứng. Thì ông cũng nên khuyên là mình nên xài cái liquid với cái powder mà hãng nêu ra cho các bạn. Với lại mình xài, nếu mà mình có dị ứng, khách mà có dị ứng á, nhiều lúc nó không có show up liền, giống như ông nói có thể 4 năm, 5 năm, 6 năm mới có cái dị ứng đó, mà người khách đó mà đã có dị ứng là cái dị ứng đó nó không có bay đi, nó sẽ giữ trong cái người system của mình. Thì các bạn cũng nên lựa chọn những sản phẩm kỹ lưỡng hơn khi các bạn mua những cái liquid và cái powder nó đi đôi với nhau. I have a question to ask you, but I've been busy at translation. I forgot to ask, but let me ask: with the dipping powder, is it still acrylic powder, or is it something different? Well, everything we use in the nail industry to create artificial nails is acrylics. UV gels are acrylics, acrylic ingredients. They cure with acrylic chemistry. Liquid and powder is acrylics. Acrylics is a general family name for thousands of different kinds of chemicals, not just one. The powders used in the dipping systems are indeed acrylic powders, very similar to the kinds of powders used to create liquid and powder. They don't contain the curing agent that liquid and powder needs, because cyanoacrylates, which are the glues that are used in the dipping, cure by moisture. But there indeed are acrylic powders, and they're safe to use when they're used according to manufacturer's directions. So em hỏi ông là cái dipping powder nó có khác biệt gì hơn với lại những cái bột mà các bạn đắp với liquid không? Thì ông nói cái acrylic family đó, thì nó rất là nhiều cái chất hóa học trong đó, nhưng mà đối với em cũng theo em biết là cái dipping powder cũng là cái cách, cũng là cái bột đó, nhưng cái cách đắp khác là tại vì mình cái dip thì mình sẽ dùng cái chất hóa chất của glue, thì nó nhờ cái nước glue nó mới làm thành, nó mới cứng và nó sẽ bám vô trong cái ngón tay. Thì nói chung ông nói xài cũng rất là tốt, không có cái gì hết, nhưng mà các bạn nên xài theo những cái direction mà của cái hãng mà các bạn mua theo cái hãng đó ha. What I want to know too is that with the dipping powder, is it wise to dip in a bottle? I know that's a big controversial about that. Like how? Well, there should be no controversy. It's unsanitary for two clients to dip their finger into the same bottle. Anyone can recognize that. Some people just ignore that, but it still is unsanitary. My advice would be to sprinkle the powder over the nail, or to put the powder in a separate container and dispose of that powder when you're done. I think that out of abundance of caution, I would recommend those. Em cũng muốn hỏi ông là mình mình nhúng cái ngón tay vô cái hũ bột dipping powder thì có safe không? Thì ông cũng nói là ông không có khuyên các bạn làm như vậy. Thứ nhất là mình nên rác lên, hoặc hay là mình đổ ra một cái disposable, cái tray á, thì các bạn
xài xong thì các bạn có thể dục những cái sản phẩm mà mình không có xài nữa thì mình đừng có đổ vào lại, tại vì những cái mình đã nhúng vô cái tay của người khách đó thì những cái chất bacteria nó nhiều lúc ông nói có thể nó affect những cái sanitation của cái sản phẩm của mình. Okay, let me ask you, let me see, if you guys don't have any more questions, then I think this is pretty good. Is there any other topics that you want us to discuss next time? I'm hoping that Doug will come back. Love to. And share us more, because I know today this is just a first one that I feel like it's a first beginning for us to share, more knowledge about mainly the UV lamp and other products, but I'm sure we have more questions about ventilations, right? Other issue that we having in the salon. I think that's something I want to discuss about that too. Love to come back and talk about it. Yeah. So các bạn có muốn biết những cái kiến thức về những sản phẩm khác, những cái hóa chất trong salon, thì các bạn có thể nêu lên và viết trong cái chat của em, thì có gì lần sau em có thể mời ông lại để trở lại và chia sẻ thêm về những cái kiến thức về những cái hóa chất, những cái sản phẩm mình xài trong salon mỗi ngày. Nhiều lúc mình cũng chưa có thấu hiểu nhiều những cái sản phẩm hay là cái hóa chất trong salon, thì em sẽ cố gắng ráng để mời ông trở lại để biết thêm những chi tiết và những cái issue để mình giúp cho cộng đồng ngành nail, để mình mỗi ngày mình biết thêm và học hỏi nhiều thêm hơn. Cảm ơn các bạn đã tune in. And before we go, please plug all your social media so they can follow you, Doug. Yeah, I'm on Facebook, Doug Schoon. Instagram, Doug_Schoon. You got my email, my website, www.dougschoon.com. And of course, face to face with Doug Schoon for my videos. Okay. Nếu mà các bạn muốn theo ông Doug để biết thêm và học hỏi thêm, thì các bạn có thể coi những cái link mà trên màn ảnh của các bạn. Nếu mà các bạn có suggestions hay là những câu hỏi thì các bạn thắc mắc, thì các bạn cứ bỏ lên cái chat để em tí nữa em rảnh thì em sẽ answer các bạn the best way I can. Còn không thôi thì em sẽ hỏi ông Doug để giúp em trả lời những câu hỏi của các bạn. Alright guys, thank you so much for tuning in. Be sure to subscribe us on YouTube and have a great day. Okay guys, see you next show. Bye.